Today's story is about a young couple who reunited with their beloved cat after losing her thousands of miles away in Korea. Let's take a look at some key vocabulary words and phrases. Devin và Lucy đã kết hôn. Ảnh là người Mỹ, còn cổ là người Pháp. Họ gặp nhau và sống ở Hàn Quốc. Devin làm việc trong quân trại. Họ có một con mèo tên là Collie. Họ rất là yêu con mèo của mình. Một hôm, họ phải quay lại Mỹ. Họ muốn đưa Collie đi cùng. Lucy sẽ bay về Mỹ trước. Còn Devin sẽ ở lại để hoàn thành công việc. Ảnh và Collie sẽ bay về Mỹ sau. 2 tháng sau, Devin và Collie có thể bay về Mỹ. Bạn của Devin sẽ chở họ tới sân bay. Trên đường tới sân bay, họ đã dừng lại. Khi họ mở cửa xe, Collie đã nhảy ra và chạy mất. Devin đã đổi ngày bay để tìm Collie. Nhưng mà ảnh vẫn không thể tìm thấy nó. Ảnh rất là buồn nhưng không thể ở lại lâu. Ảnh phải quay lại Mỹ để làm việc. Nhiều tháng sau, Devin và Lucy vẫn đang tìm Collie. Họ đã nhờ mọi người trên Facebook giúp đỡ. Một hôm, họ nhận được 4 tấm ảnh của Collie. Ai đó đã tìm thấy nó gần quân trại cũ của Devin. Một người bạn đã giúp họ đưa Collie sang Mỹ. Sau nhiều tháng và hàng ngàn dặm xa cách, cuối cùng Collie đã được đoàn tụ với gia đình.